Trong cuộc chiến chống dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới corona gây ra, ngoài những y bác sĩ trực tiếp chữa trị cho những bệnh nhân, thì những y bác sĩ làm công tác dự phòng cũng vất vả không kém. Vượt lên những khó khăn đặc thù, kể cả nguy cơ cao bị lây nhiễm, nhiều mầm bệnh từ ổ dịch, những cán bộ y tế dự phòng vẫn ngày đêm thầm lặng cống hiến, góp phần quan trọng trong công tác chăm sóc bảo vệ sức khỏe nhân dân. 20 giờ, khoa truyền nhiễm Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật vẫn sáng đèn. Nhiệm vụ của các cán bộ tổng hợp số liệu về tình hình dịch bệnh để kịp thời báo cáo cấp trên. Đây chỉ là một trong rất nhiều công việc mà khoa phải đảm đương khi tình hình dịch bệnh đang có chiều hướng phức tạp. Khi một dịch bệnh mới phát sinh hoặc tái phát sinh, các cán bộ khoa truyền nhiễm phải đến tận nơi để tìm rõ nguyên nhân, vừa điều tra ca nghi bệnh, vừa điều tra những trường hợp tiếp xúc gần với ca bệnh. Từ đó tham mưu những giải pháp hữu hiệu nhất nhằm khống chế dịch bệnh kịp thời, không để dịch bệnh lây lan ra cộng đồng. Đơn vị trực tiếp tham gia khám phân loại và lấy mẫu xét nghiệm trong những cái ca nghi ngờ cao. Chúng tôi cũng rất chia sẻ với cái đội ngũ bác sĩ. Nhiều đồng chí là nữ phải trực trong đêm trực thì đã phối hợp cùng với lại các tuyến ở cơ sở. Khi phát hiện ra những đối tượng mà có ốm đau hay sốt thì cũng đã phải bỏ các con ở nhà, trong đêm phải thường trực để tiếp nhận tất cả những cái thông tin, thế rồi là trực tiếp phối hợp với lại các bác sĩ điều trị để chúng ta quyết định lấy mẫu hay không. Sáng hôm sau thì lại tiếp tục được bàn giao những ca trực đó, rồi bản thân cũng phải cách ly tại chỗ, rồi cách ly với lại gia đình trong những cái điều kiện mà còn rất là nhiều khó khăn. Khoa xét nghiệm những ngày này cũng vất vả không kém. Họ có nhiệm vụ lấy mẫu trường hợp bệnh nhân nghi mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gửi về trung ương xét nghiệm. Chỉ cần lơ là, nguy cơ lây bệnh và mang cả mầm bệnh về cho gia đình là rất lớn. Những chiếc máy phun thuốc này cũng là những người bạn quen thuộc của các cán bộ làm công tác kiểm soát bệnh tật. Với tổng trọng lượng khoảng 25 kg, mỗi khi có dịch bệnh, họ phải di chuyển liên tục khắp các ngóc ngách, điểm công cộng khác nhau trên địa bàn tỉnh để phun khử khuẩn. Dù phải đối mặt với hóa chất, công việc khó khăn nặng nhọc, song ai cũng hướng tới mục tiêu là thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ sức khỏe nhân dân. Tuy công việc của anh em thì có vất vả vì ngoài những máy phun tự động thì anh em cũng phải dùng các máy phun UNV đeo vai. Trung bình mỗi máy phun thì cân nặng của nó cả dung dịch pha hóa chất thì khoảng 25 đến 30 cân. Và một ngày thì bình quân mỗi anh em thì cũng phải phun từ 8 đến 10 bình trên một ngày. Và cứ 6 anh em phân chia nhau ra để làm liên tục từ 8 giờ sáng cho đến khoảng 5 giờ chiều. Kể từ khi có thông báo dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona diễn biến phức tạp tại Trung Quốc, có nguy cơ xâm nhập qua biên giới, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lào Cai đã tập trung mọi nguồn lực để thực hiện các biện pháp phòng chống bệnh. Trung tâm đã thành lập 5 tổ tham mưu giúp việc và 4 đội phản ứng nhanh để thực hiện giám sát, hướng dẫn, tổ chức các hoạt động phòng chống dịch, thực hiện thường trực chống dịch 24/24, sẵn sàng lên đường mỗi khi địa phương, đơn vị báo có ca bệnh nghi ngờ. Trước cái diễn biến phức tạp của bệnh nCoV thì từ khi mà trên địa bàn tỉnh Lào Cai có những trường hợp mà nghi ngờ thì anh em cán bộ khoa phòng chống bệnh truyền nhiễm chúng tôi luôn luôn cố gắng đi sớm về muộn, mà thường là không bao giờ kết thúc trước 19 giờ. Thường là từ đến sau 19 giờ thì anh em chúng tôi mới về. Thế thì cái gian nan vất vả thế thì chúng tôi cũng cố gắng là cùng với trung tâm y tế các huyện, bệnh viện các tuyến để chúng tôi thu thập những cái diễn biến mới nhất trên địa bàn tỉnh để báo cáo Ủy ban tỉnh cũng như Sở Y tế, và chúng tôi cũng phân tích nhận định tình hình để báo cáo cấp trên để mà các đồng chí cấp trên có đưa ra những cái đáp ứng đối với dịch một cách nhanh nhất. Có chứng kiến đội ngũ cán bộ y tế dự phòng, các y bác sĩ lao vào các điểm nóng không mang tới sự an nguy cho bản thân trong những ngày diễn ra dịch, mới thấy hết được những đóng góp ý nghĩa của họ dành cho cộng đồng.